Hoa thần y, cảm ơn ơn cứu mạng của ngài. Lễ này tôi không dám nhận. Tôi chỉ có thể duy trì cho bà nửa tháng sinh mạnh. Bệnh của bà thật sự là thần tiên cũng khó cứu. Nếu có thánh y ra tay, có lẽ còn một chút sinh cơ. Nhưng viện trưởng, thánh y là gì vậy? Sao tôi chưa từng nghe nói đến? Thánh y là cảnh giới trí cao vô thượng. Muốn trở thành thánh y, nhất định phải trở thành chiến thần trước. Hoa hạ 5.000 năm, chỉ có 3 vị thánh y. Thánh y của thời đại này, người ở Bắc Lương, cực kỳ thần bí. Ít người từng thấy dung mạo thật của ông ấy. Có tâm nguyện gì, mau chóng hoàn thành đi. Đây đều là mệnh trời. Tôi sống thêm nửa tháng nữa đã đủ rồi. Chỉ tiếc cho đứa cháu trai khổ mạnh của tôi. Đến bây giờ, ngay cả một chút tin tức cũng không có. Dì ba, Bắc thần bất hiếu đã để dì phải lo lắng rồi. Thần nhi, cháu còn sống. Bao nhiêu năm nay cháu đã đi đâu vậy? Dì ba, chuyện của cháu chúng ta từ từ nói sau. Cháu chữa bệnh cho dì trước đã. Chúng tôi hành nghề nhiều năm, đối với bệnh này còn bó tay. Cái thằng nhóc thối này từ đâu chui ra vậy? Đúng vậy, ngay cả viện trưởng của chúng tôi, đường đường là truyền nhân Hoa Đà, cũng không có cách nào. Cậu lấy gì mà dám nói bậy nữa? Gọi bảo vệ đuổi cậu ra ngoài. Chàng trai trẻ, bệnh của bà ấy kéo dài quá lâu rồi. Tâm mạch đã hoại tử. Hơn nữa, cơ thể bệnh nhân rất yếu. Chúng tôi không thể dùng thuốc mạnh cho bà ấy. Tôi đã thi triển châm pháp Hoa Đà, mới miễn cưỡng kéo dài cho bà ấy nửa tháng sinh mạnh. Cậu không được tùy tiện động vào, bằng không thì bà ấy có khả năng bỏ mạng đột ngột ngay tại chỗ. Châm pháp Hoa Đà không chữa được, điều này rất bình thường. Quá ngông cuồng. Thằng nhóc này có biết mình đang nói gì không? Cậu quá ngông cuồng rồi. Bắc thần, thật sự không được thì chúng ta đừng miễn cưỡng nữa. Dì ba của cháu cả ngày khóc lóc làm ầm ĩ, nói muốn gặp lại cháu một lần. Giờ cháu đã về rồi, bà ấy còn có thể sống nửa tháng là đủ mãn nguyện rồi. Tam thúc, thiên hạ này tuyệt đối không có bệnh nào Lâm Bắc thần cháu không chữa được. Cậu đang hại bà ấy đấy. Sao cậu còn chưa cút đi, để tôi châm kim tiếp cho bà ấy. Bà ấy còn có thể sống được. Thương Long kim châm. Món bảo bối này sao lại ở trong tay cậu? Cậu là ai? The film was translated and narrated by M Media. Tiếp theo chỉ cần nghỉ ngơi vài ngày là có thể hoàn toàn hồi phục rồi. Thật sao? Chân khí độ châm. Cậu là thánh y? Không thể nào, cậu ta trông mới hơn 20 tuổi, sao có thể đạt tới cảnh giới đó được? Nhóc con, đừng có giả thân giả quỷ ở đây. Cậu, viện trưởng ngài. Hoa Trường Sinh, bái kiến trấn Bắc Vương. Không cần như vậy, ngài là tiền bối, mau đứng dậy. Không ngờ đấy, trong cuộc đời này của tôi vẫn còn được tận mắt nhìn thấy ngài thi châm. Tôi bỏ mạng cũng không còn gì hối tiếc. Toàn thế giới có thể ở độ tuổi này trở thành thánh y, chỉ có vị Bắc Lương chi chủ đó thôi. Bái kiến trấn Bắc Vương. Cậu nói đưa chúng tôi tham gia đại điển nhập lương. Cậu đâu rồi? Sao còn chưa mau cút qua đây? Tam thúc, cháu có việc cần đi trước một lát. Lát nữa cháu sẽ phái người gửi ít dược liệu qua. Chú cho dì ba uống mỗi ngày một thang, sẽ khỏi hẳn trong vòng 7 ngày. Thật sao? Chú vẫn không tin cháu sao? Tin. Đúng rồi, nếu cháu gấp, lái xe của thúc đi, được thôi. Xe điện. Tô ra, chính là vì ba cháu che chở cho tên vô ơn đó mới sa sút đến mức này. Cũng đến lúc cháu thay ông ta trả nợ cho Tô ra rồi. Tối nay dù cháu có bỏ mạng cũng phải bỏ mạng trên giường của Diệp thiếu gia. Tô ra các người thật là không cần mặt mũi nữa sao? Cái đồ phế vật nhà cậu còn dám đến thật sao? Lái cái xe nát này, cậu làm mất hết mặt mũi của Tô gia chúng ta rồi. Mặt mũi của Tô gia là do chính các người làm mất. Vì một cái thiệp mời rách nát mà sỉ nhục vãn bối, thật là không biết xấu hổ. Cái thằng nhãi danh nhà cậu, cậu còn dám nói bậy nữa. Cẩn thận tôi cho người phế miệng cậu.
Bắc Thần, hay là chúng ta đi? Chúng ta chắc chắn không vào được đâu. Yên tâm, tôi nhất định sẽ đưa em vào. Hơn nữa còn là ghế VIP. Gã đàn ông tôi, cậu dám đánh tôi đánh vì cậu dám nói bậy. Đại điển nhập lương sắp bắt đầu, xin quý vị chuẩn bị sẵn thiệp mời, vào cửa theo thứ tự. Lâm Bắc Thần, hôm nay tôi sẽ cho cậu thấy khoảng cách giữa chúng ta. Thiệp mời đen vàng cao cấp nhất. Chiến thần vô cực quả nhiên rất coi trọng Diệp thiếu gia, tôi cá là sau này tài sản của Diệp gia còn có thể tăng gấp mấy lần nữa. Xem ra con chuột cống nào đó lát nữa phải kẹp đuôi cút đi rồi. Chào mừng ngài đã đến. Không hổ là Diệp thiếu gia, thật có mặt mũi. Cậu nhìn Diệp thiếu gia nhà người ta kia, ngay cả người của Long Tổ cũng kính trọng cậu ta như vậy. Cháu nhìn lại xem, cái đồ phế vật mà cháu tìm, hại Tô gia chúng ta, ngay cả cửa cũng không vào được. Thanh Tuyết, mau đi khoác tay Diệp thiếu gia đi. Đây là cơ hội cuối cùng để Tô gia chúng ta vào được. Vở kịch hay mới chỉ bắt đầu thôi. Đánh cậu ta ra ngoài cho tôi. Vừa nãy không phải còn cung kính lắm sao? Sao thoáng cái đã bị đánh ra ngoài rồi? Đại nhân, tại sao vậy? Cậu còn dám hỏi? Thằng nhóc nhà cậu lấy đâu ra gan lớn vậy? Đây là đại điển nhập lương, do đích thân chiến thần đại nhân tổ chức. Cậu còn dám làm giả thiệp mời? Xem ra cậu không muốn sống nữa rồi. Cái này, sao có thể như vậy được? Những tấm thiệp mời này đều do Diệp gia chúng tôi đích thân giám sát chế tạo. Hơn nữa tấm thiệp mời này là do chiến thần vô cực đặc biệt để lại cho Diệp gia chúng tôi. Các người phải cho tôi một lời giải thích, nếu không còn dám nói nhảm nữa, sẽ không chỉ là đánh cậu một trận đơn giản như vậy đâu. Thanh Tuyết, chúng ta vào thôi. Đồ phế vật nhà cậu, đừng tự tìm đường bỏ mạng. Cậu không có thiệp mời, cậu lấy gì để vào? Thanh Tuyết, tin tôi. Đi thôi. Có phải cậu không? Có phải cậu giở trò sau lưng không? Thiệp mời của Diệp thiếu gia không thể nào là giả được. Chẳng lẽ nói thật sự là thằng nhóc này giở trò sao? Rất có thể. Một mình bỏ trốn 10 năm, ân nhân vừa bỏ mạng liền vội vàng trở về, tên vô ơn thừa kế di sản, dùng thủ đoạn hèn hạ, không có gì đáng ngạc nhiên cả. Đúng vậy, tôi đặc biệt dặn dò Triệu Vô Cực không cho cậu vào cửa. Sao nào, có ý kiến gì sao? Phế vật, cậu còn dám dặn dò chiến thần đại nhân? Được, không cản đường thì cậu mau cút đi. Được, hôm nay tôi muốn xem cậu bỏ mạng như thế nào. Mau thả Thanh Tuyết xuống. Cậu muốn tự tìm đường bỏ mạng, đừng kéo Tô gia chúng ta vào. Diệp thiếu gia còn không vào được. Cậu một tên phế vật, muốn đi xe điện xông thẳng vào sao? Cậu ta không vào được, không có nghĩa là tôi không vào được. Hơn nữa ai nói với ông tôi lái xe là để xông thẳng vào? Ở đây đâu có quy định không cho phép lái xe vào. Không ngờ anh đúng là vô liêm sỉ, bám theo đến tận đây. Tôi không đến đại điển nhập lương này làm sao cử hành? Tiêu tướng quân, cô quen biết cậu ta sao? Chỉ là một con ruồi, mãi không đuổi đi được mà thôi. Sao cậu lại thảm hại như vậy? Cậu không biết hôm nay là dịp gì sao? Tiêu tướng quân, con ruồi này không chỉ phế thiệp mời tôi tặng cho Tô gia, cậu ta còn dùng thủ đoạn hèn hạ biến thiệp mời của tôi thành giả rồi. Kết quả bị thủ vệ đánh ra ngoài. Tiêu tướng quân, cô nhất định phải dạy dỗ cậu ta thật nặng. Lên xe đi, tham gia điển lễ, quan trọng hơn là xử lý anh ta. Được, cảm ơn Tiêu tướng quân. Người này quả nhiên là một sao chổi, thế mà còn từng chọc giận Tiêu tướng quân. Nếu anh muốn xem lễ, tôi có thể giúp anh. Chỉ là thiên hạ rộng lớn, không có nơi nào tôi không thể vào. Tôi khuyên anh đừng làm loạn. Nếu chọc giận chiến thần vô cực, cho dù là tôi cũng không giữ được anh. Ông xem, xe này chẳng phải có thể lái vào sao? Đầu cậu bị xe cán rồi sao? Đó là nhân vật chính của hôm nay. Tiêu tướng quân, cậu là ai? Trong lòng không tự biết sao? Bắc Thần, hay là bỏ đi.
Không vào được là chuyện nhỏ. Nếu chọc giận chiến thần vô cực thì xong đời rồi. Yên tâm, hôm nay tôi nhất định sẽ khiến em ngẩng cao đầu. Hôm nay nếu tôi không vào được, tôi sẽ tự nguyện rời khỏi Thanh Tuyết. Nhưng tôi cho các người cơ hội cuối cùng. Theo tôi có thể đưa các người vào. Thứ làm mất mặt, muốn tìm bỏ mạng thì các người tự đi. Cho bà cơ hội, bà cũng không nắm bắt được. Đi thôi. Xuống đi. Chư vị, hai người họ cùng Tô gia tôi không còn chút quan hệ nào nữa. Xin đừng chút giận lên chúng tôi nhé. Tôi muốn xem phế vật này kết thúc thế nào. Cậu muốn cản tôi? Huyết long giới. Trên đời này người có thể đeo huyết long giới chỉ có vị đại nhân kia. Anh là kính lễ. Đi thôi. Cái gì? Thật sự vào rồi? Tại sao thế trận nghênh đón cậu ta còn lớn hơn cả Tiêu tướng quân? Rốt cuộc tiểu tử này có lai lịch gì? Bắc thần, hiền tế. Chờ bà nội, tôi nói cho các người biết nhé. Người vừa vào là cháu rể của tôi. Tất cả tránh ra cho tôi. Đi. Cảm ơn chư vị đã đến, chứng kiến tôi được điều động đến Bắc Lương. Chiến thần vô cực sẽ đến ngay thôi. Xin mọi người kiên nhẫn chờ đợi. Tiêu tướng quân khách sáo rồi, có thể tham gia một buổi lễ long trọng như thế này, tôi bỏ mạng cũng không còn gì hối tiếc. Đúng là khách sáo rồi. Nếu không phải chiến thần đại nhân đi theo vị thiếu niên vương kia đến Biện Lương, chỉ dựa vào các người, gia tộc có thực lực mèo ba chân, cũng xứng tham gia sao? Các người vào bằng cách nào? Chắc không phải là từ lỗ chó mà lén lút chui vào đấy chứ. Còn không chịu trốn kỹ mà xem, còn dám ngồi ở hàng đầu. Diệp Tân Thành, anh đừng có như một mụ chanh chua mà chửi bới lung tung được không? Chúng tôi là thông qua kiểm tra an ninh bình thường mà vào đây. Nói bậy nói bạ. An ninh của buổi lễ long trọng này là do Long thiếu gia phụ trách. Sao có thể để hai người các người không có thư mời mà vào được? Chắc không phải là phế vật cậu dựa vào quan hệ với Như Sương mà lén lút qua cửa đấy chứ. Các người không có tư cách ở đây. Mau cút đi. Tôi sẽ không truy cứu chuyện anh dùng thân phận của tôi để trà trộn vào nữa. Mượn thân phận? Cô cũng xứng sao? Vô lễ, cậu dám bất kính với Tiêu tướng quân, còn không mau quỳ xuống dập đầu. Tôi quỳ xuống cho cô ta. Cô ta chịu nổi sao? Hôn ước của chúng ta đã hủy rồi. Bây giờ trong mắt tôi, cậu giống như một tên cặn bã, kẻ vô dụng chỉ biết ăn bám phụ nữ. Hóa ra kẻ vô dụng này trước đây lại có hôn ước với Tiêu tướng quân. Hèn gì có thể trà trộn vào được. Lâm Bắc Thần, quỳ xuống dập đầu cho Tiêu tướng quân đi. Nói không chừng cô ta còn có thể tha cho cậu một mạng đấy. Thanh Tuyết muội muội, nhìn người mà cô chọn đi. Hôm nay không chỉ anh ta phải xong đời, mà những ngày sau của Tô gia các người cũng sẽ không dễ chịu gì đâu. Tôi và Bắc Thần là vào đây một cách hợp pháp. Các người đều là vu khống. Vu khống? Đây là đại điển nhập lương của tôi. Quy củ tôi rất rõ. Trừ tôi và chiến thần vô cực, căn bản không có ai có thể trực tiếp đi vào. Tôi khuyên cô nên đi hỏi kỹ lại Triệu Vô Cực. Tôi Lâm Bắc Thần không có thiệp mời, rốt cuộc có vào được không? Chuyện hủy hôn là lỗi của tôi trước, cho nên hôm nay anh bất kính với tôi có thể không so đo. Nhưng anh bất kính với chiến thần đại nhân, không thể tha thứ. Người đâu? Dẫn hai người này xuống cho tôi thẩm vấn kỹ lưỡng. Lâm Bắc Thần, cậu dám ở đại điển nhập lương công khai lấy mạng người, chỉ là ngất đi thôi, đừng làm quá lên. Lâm Bắc Thần, đừng xem sự nhẫn nhịn của tôi đối với anh thành vốn liếng để anh làm càn. Hôm nay tôi sẽ phế anh, cho anh nhớ đời. Anh dám đánh tôi, chỉ cho phép cô phế tôi, lại không cho tôi đánh trả. Cô ngông cuồng ngang ngược đến cực điểm, không xứng bước vào Bắc Lương của tôi. Triệu Vô Cực, còn không mau cút ra đây, dọn dẹp môn hộ. Cái tên điên này, cậu còn thật sự xem mình là Trấn Bắc Vương sao? Chuyện của Bắc Lương cũng không tới lượt cậu quản, dám nhục mạ chiến thần Vô Cực. Cậu đây là muốn bỏ mạng. Vốn dĩ tôi muốn tha cho anh một lần, nhưng anh không biết hối cải, nhiều lần mạo danh Trấn Bắc Vương,
Xem ra hôm nay tôi không thể giữ lại cái họa này nữa rồi. Chiến thần vô cực đến. Nhóc con, lần này xem cậu bỏ mạng thế nào. Bắc thần, tại sao anh lại giả làm Trấn Bắc Vương chứ? Tôi căn bản không quan tâm những thứ này. Thanh Tuyết, tin tôi. Bái kiến chiến thần đại nhân. Tất cả đứng dậy đi. Chuyện gì vậy? Thằng nhóc này là thiếu gia bị bỏ rơi của Lâm gia ở Thượng Kinh. Dựa vào hôn ước với tôi, liền lén lút chạy vào đây. Không chỉ nói bậy nói bạ, còn mạo danh Trấn Bắc Vương, đánh người không biết trời cao đất dày. Xin chiến thần đại nhân giúp tôi chủ trì công đạo. Đúng là nên xử lý thật tốt. Trấn Bắc Vương đã sớm đến hội trường, chỉ là ngài ấy hành sự luôn khiêm tốn, không hề lộ diện. Vở kịch này đã bị ngài ấy nhìn thấy rồi. Các người ai cũng đừng hòng sống sót. Trấn Bắc Vương ở đâu? Không thấy. Đại điển nhập lương tổ chức thành ra thế này. Trấn Bắc Vương rất không vui, hạ lệnh vĩnh viễn không thu nhận Tiêu Như Sương. Trời, Trấn Bắc Vương vậy mà lại từ chối Tiêu tướng quân điều vào Bắc Lương. Chuyện này e rằng sẽ làm kinh động cả thế giới. Như Sương, sao lại thế này? Tôi vốn đã cho cô cơ hội rồi, nhưng tiếc là cô có mắt không thấy người. Tất cả những điều này đều là cô tự chuốc lấy. Vì ngày hôm nay anh đúng là đủ dụng tâm cơ đấy. Chỉ vì tôi từ hôn khiến anh mất hết thể diện, anh liền chạy đến đại điển của tôi làm loạn, hủy hoại tiền đồ của tôi. Được, có nhân ắt có quả. Báo ứng này tôi nhận. Từ nay về sau chúng ta không ai nợ ai. Nếu anh còn dám chọc vào tôi tuyệt đối không tha cho anh. Tôi còn tưởng là ai, hóa ra là cái tên thanh danh thối không thể thối hơn được nữa, Lâm Bắc Thần. Hèn gì giọng điệu lớn lối, có thể làm người ta chán ghét. Người đâu? Đuổi hai người họ ra ngoài cho tôi. Sau đó ở cửa dựng cho tôi một tấm bảng thông báo, trên đó viết kẻ cặn bã Lâm Bắc Thần không được vào. Vương Thiên Nhất, anh muốn làm gì? Anh dựa vào cái gì mà đuổi chúng ta ra ngoài? Cái tên ăn bám này hại Tiêu tướng quân không vào được Bắc Lương, còn chọc giận Trấn Bắc Vương. Bây giờ cả thế giới không có nơi nào có thể dung chứa cậu ta nữa. Còn có Tô gia các người cũng phải theo đó mà gặp tai ương, diệt cả nhà là còn nhẹ đấy. Nhưng mà bây giờ cô đá cậu ta ra đi, nói không chừng Tô gia các người vẫn còn đường xoay sở. Nói đi, bao nhiêu tiền mới có thể chơi cô? Chỉ cần cô theo tôi có lẽ có thể cân nhắc giúp đỡ Tô gia các người. Anh nằm mơ đi. Cô muốn bỏ mạng. Tôi thấy người muốn bỏ mạng là cậu mới đúng. Quỳ xuống. Xin lỗi Thanh Tuyết, tôi có thể tha cho cậu một mạng. Tôi nói cho cậu biết, đây là sản nghiệp của vương gia tôi đấy. Cậu đang động thổ trên đầu Thái Tuế đấy. Hôm nay tôi nhất định phải lấy mạng cậu. Bắc Thần, thôi đi. Hôm nay các người có mọc cánh cũng khó thoát. Nổi gió rồi. Vậy thì vương gia phá sản đi. Muốn vương gia tôi phá sản chỉ dựa vào cậu thôi sao? Bất kể cậu dùng cách gì, 1 phút hủy diệt vương gia ở Biện Lương. Cậu bị bệnh sao? Người đâu? Đánh phế chân cậu ta cho tôi. Alo ba. Không thể nào. Máy chủ tập đoàn chúng ta lập tức tê liệt toàn bộ. Có tập đoàn tài chính bí ẩn rót vốn hàng trăm tỷ, đánh sập thị trường chứng khoán. Bây giờ tổn thất đã lên đến hàng trăm triệu rồi. Mỗi giây vẫn đang sụt giảm mạnh. Tất cả các công ty hợp tác dù phải bồi thường cũng nhất định phải hủy hợp đồng. Vương gia chúng ta xong rồi. Đồ nghịch tử, rốt cuộc đã chọc phải ai? Cái này không thể nào, con không chọc phải ai cả. Con chỉ dạy dỗ một tên ăn bám thôi mà. Nghịch tử, sao còn không mau dập đầu nhận lỗi, cầu xin một con đường sống. Nếu không thể cầu xin vị đại nhân vật kia tha thứ, ba sẽ cho con đi nuôi cá. Tất cả là do cậu làm sao? Cậu chọn đấy. Vương thiếu gia,
Lâm thiếu gia, cầu xin ngài tha cho vương gia chúng tôi một lần. Từ nay về sau, vương gia chúng tôi sẽ làm trâu làm ngựa cho ngài. Được thôi, nhưng sau này tôi không muốn ở Biện Lương nhìn thấy bất kỳ ai của vương gia các người nữa. Được, tối nay chúng tôi lập tức rời đi, biến mất sạch sẽ không còn dấu vết. Alo, Thanh Tuyết. Cổ phần của cháu trong công ty Tô gia thu hồi lại toàn bộ. Tại sao? Alo. Một câu nói là có thể khiến vương gia ở Biện Lương phá sản. Thân phận của anh ta tuyệt đối không đơn giản. Thú vị thật. Bà nội, tại sao lại lấy đi cổ phần công ty của cháu? Số tiền 80 triệu cháu đã mượn từ chỗ bà, chậm chạp không trả được. Bà thu hồi cổ phần. Có vấn đề gì sao? Thời hạn trả khoản tiền đó ban đầu đã nói rõ là 1 năm, nhưng bây giờ còn chưa đến nửa năm mà. Cháu xem bây giờ tình hình kinh doanh của công ty cháu còn trả nợ được không? Năng lực cháu không được thì sớm giao cho chú hai cháu quản lý đi. Muốn dự án do quốc chủ ban tặng thì bà cứ nói thẳng, cứ nhất định phải dùng loại thủ đoạn bị ổi này, cướp đoạt trắng trợn. Ông nội vừa mất, lương tâm Tô gia các người đều cho chó ăn hết rồi. Hỗn xược. Tô gia làm gì có phần cho cái tên phế vật ngoại tộc như cậu nói chuyện. Cậu làm loạn buổi lễ, khiến cả Tô gia chúng tôi đều bị người ta chỉ trỏ sau lưng. Món nợ này tôi còn chưa tính với cậu đâu, ngược lại còn dám dạy dỗ tôi sao? Bà nội, đây là thông báo, không phải thương lượng. Hơn nữa, cho dù dự án của quốc chủ có giao cho cháu có làm nổi không? Phải biết rằng chỉ riêng chi phí ban đầu ngân sách đã cần 100 triệu. Cháu định dựa vào bán thân sao? Hay là trông cậy vào cái tên vô ơn ăn bám này lấy cho cháu? Bà nội, chúng ta là người thân mà, sao bà cứ nhất định phải tuyệt tình như vậy? Nếu cháu không thể mang lại lợi ích cho Tô gia chúng tôi thì ngay cả con chó giữ cổng cũng không bằng. Tôi kính trọng các người là trưởng bối, đối với các người đã nhẫn nhịn lùi bước hết lần này đến lần khác. Bây giờ xem ra các người đúng là đủ vô liêm sỉ. Chỉ vì vỏn vẹn 100 triệu các người ngay cả cháu gái ruột cũng không nhận. Vỏn vẹn 100 triệu thật đủ cuồng vọng. Cái tên nghèo rớt mồng tơi như cậu, trong túi cậu có lấy ra được 100 tệ không? Nói cho các người biết, cho dù là 10 tỷ cũng chỉ cần một cuộc điện thoại của tôi. Nếu cậu đã tự tin thế thì có dám đánh cược với tôi không? Cược gì? Nếu cậu lấy ra được 10 tỷ, dự án này chúng tôi không cần nữa. Hơn nữa, chuyện của cậu và Thanh Tuyết, Tô gia chúng tôi sẽ không can thiệp nữa. Nhưng nếu cậu không lấy ra được thì lập tức đoạn tuyệt với Thanh Tuyết, cút khỏi Biện Lương. Sau này chúng tôi gả Thanh Tuyết cho ai không liên quan gì đến cậu. Có dám cược không? Được thôi, đến lúc đó các người đừng thất hứa đấy. Đi thôi. Thượng Văn, nếu lỡ cái tên nhãi danh đó thật sự lấy ra được thì giải thích với Diệp Tân Thành thế nào? Mẹ, cái tên phế vật đó làm sao có thể lấy ra được 10 tỷ chứ? Mẹ nghĩ nhiều quá rồi. Lùi một vạn bước mà nói, cho dù cậu ta thật sự lấy ra được 10 tỷ, đến lúc đó chúng ta không thừa nhận là xong thôi mà. Dù sao thì giao kèo này cũng chỉ là hứa miệng, ai cũng không làm chứng được. Hơn nữa, chúng ta còn có thể nhặt không 10 tỷ. Vụ làm ăn này chỉ có lời không lỗ nha. Bắc Thần, sao anh có thể bốc đồng như vậy chứ? 10 tỷ, đó là 10 tỷ đó. Lúc Tô gia giàu nhất cũng không thể lấy ra nhiều tiền như vậy. Giờ thì hay rồi, bọn họ đã nắm được thóp của anh rồi. Chúng ta phải làm sao đây? Yên tâm, anh có thể giải quyết. Em quên chuyện Vương gia vừa nãy rồi sao? Em biết anh là không muốn thấy em chịu ấm ức, nên mới dùng quan hệ với Lâm gia ở Thượng Kinh để đối phó Vương gia. Nhưng Lâm gia chắc chắn sẽ không bỏ qua cho anh đâu. Anh cầm lấy cái này đi. Đây là tất cả tiền tiết kiệm của em, không nhiều, nhưng đủ cho anh nửa đời sau cơm no áo ấm rồi. Anh cầm lấy số tiền này đi, nhanh đi. Đừng bao giờ quay lại nữa, chuyện khác em sẽ nghĩ cách. Em chân thành đối đãi với anh, sao anh lại có thể phụ lòng em chứ? Thanh Tuyết, cô và Lâm Bắc Thần ngủ với nhau chưa? Tôi và Bắc Thần vẫn chưa chính thức thành hôn mà. Diệp thiếu gia, chúng ta nói chuyện chính trước đi. Đúng rồi, để tôi giúp cô nhé. Cũng không phải là không được, cô ngủ với tôi một đêm, tôi đảm bảo ngày mai Lâm Bắc Thần sẽ an toàn. Vốn khởi động dự án của Tô gia các người tôi cũng bao hết. Thế nào?
Nếu Diệp đại thiếu không có chút thành ý nào, vậy tôi không nói chuyện nữa. Thiếu chủ Lâm gia đã đến Biện Lương rồi. Nếu không có tôi nói giúp, Lâm Bắc Thần và Tô gia các người đều sẽ xong đời. Cô phải suy nghĩ kỹ đấy. Khoan đã. Thanh Tuyết, sao cô vẫn không biết đùa vậy? Tôi vừa nãy chỉ thử một chút thái độ của cô thôi. Ngồi đi. Thế này, cô uống hết ly rượu này đi. Tôi sẽ đồng ý với cô. Thật sao? Hợp đồng này tôi đã soạn xong rồi. Uống xong tôi sẽ ký nó. Được. Diệp đại thiếu gia, ký đi. Tô Thanh Tuyết, cô đúng là ngây thơ thật. Cứ nghĩ tôi sẽ giúp đỡ mà không đòi hỏi gì sao? Lát nữa thiếu gia Lâm gia sẽ đến. Hy vọng lúc đó cô có thể chơi cho thỏa thích. Diệp Tân Thành, anh vô liêm sỉ, dám bỏ thuốc vào rượu. Cứ kêu đi, bây giờ vẫn còn là liệt phụ, một lát nữa sẽ phải cầu xin đàn ông. Lâm thiếu gia đến còn cần chút thời gian. Giả vờ trong trắng rồi chứ. Lát nữa sẽ khiến cô sướng đến tận trời. Diệp Tân Thành, cậu muốn bỏ mạng? Sao cậu tìm được đến đây? Bắc Thần, đừng sợ, có anh ở đây. Diệp Tân Thành, hôm nay cậu nhất định phải bỏ mạng. Thiên Vương lão tử đến cũng vô dụng. Tôi nói đấy. Lâm Bắc Thần, tôi nói cho cậu biết, một lát nữa thiếu chủ Lâm ra đến. Thấy cậu phá hỏng nhã hứng của anh ta, cậu cứ chờ đấy, thu dọn chiến trường của cậu đi. Lâm Bình Chi, đúng vậy, chính là thiếu chủ Lâm gia, 10 năm trước đã lấy mạng cả nhà cậu. Bây giờ sợ rồi, muốn chạy rồi, muộn rồi. Thiếu chủ Lâm gia bây giờ đang trên đường đến. Đợi anh ta đến, chắc chắn sẽ phế xác cậu thành vạn mảnh. Cậu cứ chờ mà trơ mắt nhìn người phụ nữ của cậu trở thành món đồ chơi dưới thân chúng tôi đi. Được thôi, vậy tôi lại phải cảm ơn cậu rồi. Khỏi mất công, tôi tự mình đi tìm cậu ta. Bây giờ một tên phế vật 10 năm trước may mắn thoát bỏ mạng. Cậu khí còn lớn lắm. Lâm thiếu gia, cuối cùng anh cũng đến rồi. Tên đàn ông tồi này suýt chút nữa lấy mạng tôi rồi. Yên tâm, có tôi ở đây. Thiên Vương lão tử cũng không động được vào cậu. Lâm Bắc Thần, lâu rồi không gặp. Lâm Bình Chi, cậu đáng bỏ mạng. Cả Lâm gia đều đáng bỏ mạng. Đừng quên, cậu cũng họ Lâm. Tô Thanh Tuyết, chăm nghe không bằng một thấy. Quả thực rất xinh đẹp, đáng tiếc lại gả cho một kẻ phế vật. Quỳ xuống cầu xin tôi, tự kết liễu tạ tội. Tôi có thể tha cho Tô gia và cả nhà Lâm lang tàn phế đó. Cậu đã làm gì tam thúc của tôi? Họ sao rồi? Tôi cảnh cáo cậu, nếu cậu dám đụng đến họ, tôi sẽ khiến tất cả mọi người Lâm gia đều xuống dưới chôn cùng. Sau khi đến Biện Lương, đã liên lạc với trấn phủ sứ, tùy tiện tìm một tội danh liền bắt giữ bọn họ. Bọn họ có sống được không? Chỉ cần một câu nói của tôi. Chọn thế nào? Hoàn toàn tùy thuộc vào cậu thôi. Trấn phủ sứ Lý Cương, thông minh. Sao còn chưa mau quỳ xuống xin lỗi Lâm thiếu gia của tôi? Lâm thiếu gia, cứu tôi với Lâm thiếu gia. Hôm nay cậu nhất định phải bỏ mạng. Tên cặn bã, cậu dám? Đừng vội, bây giờ đến lượt cậu rồi. Cậu không dám động vào tôi đâu.
Cậu đừng quên, cả nhà Lâm Lang bọn họ đang ở trong tay tôi. Nói. Ở đâu? Không nói thì bóp bỏ mạng cậu. Mọi người cùng bỏ mạng. Tôi nói. Buông tay, tôi nói. Người lát nữa sẽ đến. Điểm yếu lớn nhất của cậu chính là tâm không đủ độc ác. Vì mấy kẻ tàn phế, ngay cả mạng cũng không cần. Năm đó các người không màng tình thân, truy sát cả nhà tôi. Ngoại trừ tam thúc của tôi, đều khoanh tay đứng nhìn. Nói về sự độc ác, không ai sánh bằng các người. Đợi Lý Cương đưa người đến, tôi xem cậu còn có thể kiêu ngạo được nữa không. Lâm Bắc Thần, chẳng lẽ cậu muốn nhìn tam thúc của mình mắt trừng trừng bỏ mạng sao? Tôi cho cậu một cơ hội lần cuối. Nếu không, tôi sẽ cho cậu xem lại một lần nữa cảnh tượng 10 năm trước. Tôi cũng cho cậu một cơ hội. Tự phế đứt một cánh tay của mình, tôi vẫn có thể cho cậu nhảy nhót thêm vài ngày nữa. Được. Đây là cậu tự tìm lấy. Đem kẻ tàn phế và tên bệnh tật đó mang vào đây cho tôi muốn từng đao phế xương bọn họ thành tro. Lý Trấn Phủ Sứ, Lâm thiếu gia đã yêu cầu như vậy, sao còn chưa mau động thủ? Vâng. Lên. Ông có phải bị điên không? Ông bắt cậu ta chứ? Bắt tôi làm gì? Cậu bị tình nghi bắt cóc và hối lộ, hiện đang tiến hành bắt giữ cậu theo pháp luật. Thả tôi ra. Các người ăn gan hùm mật báo sao? Hai người các người là một bọn. Mau thả tôi ra. Nếu không chỉ một câu nói của tôi sẽ khiến ông cút khỏi Biện Lương, đó là Trấn Bắc Vương. Một tiếng lạnh xuống. Bắc Lương thiết kỵ chỉ sau một đêm có thể san bằng một quốc gia. Lâm gia các người tính là cái thá gì? Xem ra cậu vẫn chưa nhận rõ hiện thực. Lý Cương là người của tôi. Chuyện của cậu bây giờ tôi nói là được. Chỉ cần cậu tha cho tôi một mạng, điều kiện tùy cậu ra. 100 triệu hay 1 tỷ, chỉ cần cậu thả tôi ra, tôi lập tức chuyển tiền. 100 tỷ. Cái gì? 100 tỷ? Cậu nghèo nên điên rồi sao? Cậu có biết bao nhiêu gia tộc tích lũy tài sản cả đời cũng không có nhiều như vậy. Tôi nói chuyện với các người nửa ngày rồi, khô cả miệng. Muốn 100 tỷ tiền trả nước, có quá đáng không? Không quá đáng. Tôi lập tức tìm người chuyển tiền. Lập tức chuyển 100 tỷ cho tập đoàn Tô Thị Biện Lương. Bổn thiếu gia cần phải giải thích với cậu sao? Được rồi chứ. Hôm nay thả cậu về là để cậu sau này đều sống trong sợ hãi và tuyệt vọng. Sau đó tôi muốn cho cậu xem Lâm gia mà cậu tự hào đã bị diệt vong như thế nào. 100 tỷ chỉ là tiền trả nước, cậu thèm muốn Thanh Tuyết, món nợ này phải tính riêng. Cậu đợi hộ pháp chiến thần Lâm gia đến, diệt đám người xấu các người. Trấn Bắc Vương, hộ pháp Lâm gia xưng là huyết thủ nhân đồ, ra tay cực kỳ tàn độc. Bên Lâm Tam gia có cần sắp xếp một chút không? Không cần. Bên Tam thúc, tôi đã cho Khánh Chi dẫn người qua đó canh giữ rồi, chỉ cần cậu ta dám đi thì đừng hòng đi được nữa. Bạch bào thần tướng một người phá một thành, may mà sớm đã biết thân phận của Trấn Bắc Vương, bằng không nghe lời Lâm Bình Chi này chạy qua bắt người, e rằng tôi sẽ xong đời rồi. Đưa cậu ta đến bệnh viện tốt nhất, tuyệt đối không thể để cậu ta bỏ mạng dễ dàng như vậy. Vâng, Trấn Bắc Vương yên tâm. Bắc Thần, đừng đi. Được, anh không đi. Thanh Tuyết, sao vậy? Cái đó tối qua anh cũng không còn cách nào. Nếu không sẽ có di chứng, em biết rồi. Em không có ý trách anh.
Alo, Tô Thanh Tuyết, mau dẫn Lâm Bắc Thần cút sang đây ngay. Huyết thủ nhân đồ, chẳng qua chỉ là tay sai, làm những chuyện không thấy ánh sáng cho Lâm gia thôi. Cần gì phải sợ hãi đến mức đó? Cậu còn dám nói khoác? Đó là một kẻ tàn nhẫn, chỉ cần ra tay là có thể diệt cả nhà. Cường giả cấp chiến thần, nếu không phải cậu đã phế thiếu chủ Lâm gia, gây ra họa lớn như vậy, chúng ta có thể như thế này sao? Cậu không nên sống sót. Bà nội, tối qua Diệp Tân Thành muốn dâng cháu cho Lâm Bình Chi, là Bắc Thần đã đến cứu cháu. Lâm thiếu gia nguyện ý muốn cháu, đó là phúc phận của cháu. Cháu xem cháu chọn cái sao chổi này, từ khi đến Biện Lương đã gây ra bao nhiêu tai họa cho Tô gia chúng ta. Bà yên tâm, người của Lâm gia tôi tự sẽ giải quyết. Nếu các người sợ hãi, vậy thì cút khỏi Biện Lương đi, cút càng xa càng tốt. Tối qua chắc hẳn đã nhận được 100 tỷ rồi nhỉ? Tôi cũng không cần các người trả lại phần thừa, tuân thủ giao kèo, trả lại công ty và dự án cho Thanh Tuyết. Mặc dù không biết số tiền này cậu lấy từ đâu ra, nhưng cậu đã gây ra cho Tô gia chúng tôi nhiều chuyện như vậy. 100 tỷ đó là thứ chúng tôi đáng được nhận. Cậu nhất định phải bỏ mạng để tạ tội. Nha đầu Thanh Tuyết này cũng phải đưa cho Lâm gia. Lâm gia ở Thượng Kinh đã đến. Lâm Hải, gia chủ Lâm gia ở Thượng Kinh. 10 năm trước ta để cậu may mắn trốn thoát, không ngờ cậu còn dám quay lại. Cậu khiến Bình Chi của chúng tôi không thể làm đàn ông, khiến Lâm gia tuyệt hậu. Hôm nay tôi sẽ khiến cậu bỏ mạng không có đất chôn thây. Nói về lòng dạ độc ác, ai sánh bằng bác cả đây. Ba tôi luôn kính trọng ông, chưa từng nghĩ đến việc tranh giành gia sản với ông. Nhưng còn ông thì sao? Vì vị trí gia chủ, ra tay với anh em ruột thịt, ông còn là con người sao? Tôi là trưởng tử Lâm gia. Lâm gia vốn dĩ nên là của tôi mà, chỉ là lão nhị quá xuất sắc. Cả kinh đô này cả ngày mở miệng ngậm miệng đều là lão nhị, nói cậu ta trên thương trường bất khả chiến bại. Còn cậu, Kỳ Lân Tử thông thái biết tất cả, nói cậu ta mới nên là gia chủ Lâm gia. Tôi làm sao có thể giữ cậu ta lại? Không có bất kỳ ai có thể cản đường tôi, kể cả là huynh đệ ruột thịt của tôi cũng không được. Nếu ông đã nhận rồi, vậy thì trả nợ đi. Một tên cặn bã cũng dám động đến Lâm gia chủ. Huyết thủ nhân, hộ pháp Lâm gia. Vậy thì làm phiền lão tiên sinh rồi. Tôi là hộ pháp Lâm gia, làm những việc này là nên làm. Gia chủ không cần khách khí. Gia chủ muốn xử lý bọn họ thế nào? Tôi muốn bọn họ tất cả đều bỏ mạng không có chỗ chôn. Những chuyện đó đều là Lâm Bắc Thần làm, không liên quan gì đến Tô gia chúng tôi cả. Bà tưởng các người có quyền lựa chọn sao? Nếu không phải vì cháu gái bà, thiếu gia nhà chúng tôi có thể như vậy sao? Huống hồ 10 năm trước nếu không phải vì Tô gia các người giúp đỡ, cậu ta làm sao có thể sống đến bây giờ? Lâm gia chủ, cầu xin ngài tha cho Tô gia chúng tôi đi. Tôi nguyện ý đưa Tô Thanh Tuyết tặng cho các người. Hai người các người còn không mau cùng quỳ xuống dập đầu. Đất vàng đã lấp đến cổ, mới chỉ nửa bước chân bước vào ngưỡng cửa chiến thần. Lão phế vật này cũng xứng bắt tôi quỳ sao? Sao chổi, cậu còn dám mắng Lâm hộ pháp, không phá hủy Tô gia chúng tôi hoàn toàn? Cậu không cam tâm sao? Bắc Thần, hôm nay chúng ta không đi được rồi. Có anh đây, đừng sợ. Hôm nay các người ai cũng không đi được. Có thể đỡ được một trưởng ngài của tôi, cậu ít nhất cũng là cấp chiến vương. Tuổi còn nhỏ lại có thể đạt đến cảnh giới như vậy, quả nhiên là thiên chi kiêu tử. Vậy thì càng không thể giữ cậu lại được. Là cậu, đều là cậu. Cái đồ sao chổi này hại Tô gia chúng tôi thê thảm rồi. Cho dù làm quỷ, tôi cũng tuyệt đối không tha cho cậu. Im miệng. Bà nội, vừa nãy rõ ràng là Bắc Thần đã cứu bà mà. Khoan đã. Nếu tên cặn bã này quan tâm Tô Thanh Tuyết như vậy, chi bằng chúng ta tìm chút niềm vui. Tô Thanh Tuyết, chỉ cần cô không một mảnh vải, đi dạo một vòng quanh Biện Lương thành, tôi sẽ tha cho Tô gia các người. Tô Thanh Tuyết, bà ra lệnh cho cháu lập tức làm theo lời Lâm thiếu gia nói. Bà nội, cháu là cháu gái ruột của bà mà, sao bà có thể đối xử với cháu như vậy?
Ai bảo cháu cứ nhất định phải ở cùng với cái đồ sao chổi này? Tất cả những chuyện này đều là do cháu tự chuốc lấy. Bà nội, Thanh Tuyết muốn bám víu vào Thượng Kinh Lâm gia để leo lên, đã xếp hàng dài rồi. Cháu có gì mà ấm ức? Cháu muốn Tô gia chúng ta diệt môn sao? Nhanh, cút ngay. Tôi xem ai dám động vào Thanh Tuyết. Đồ xấu xa, mau buông con trai tôi ra. Tiểu tử, cậu dám động vào một sợi tóc của thiếu chủ, tôi khiến cậu cầu sống không được, cầu bỏ mạng không xong. Cậu quá đáng lắm rồi. Ức hiếp các người thì sao? Hộ pháp, đừng quản tôi, mau lấy mạng tên xấu xa này và Tô gia. Dù có bỏ mạng, tôi cũng phải kéo bọn họ chôn cùng. Xong rồi, hết rồi. Cậu muốn bỏ mạng, tôi xem ai dám động thủ. Chắc chắn là tên Lâm Bắc Thần này lại gây ra họa lớn như vậy. Đến cả chiến thần đại nhân cũng kinh động rồi. Lần này Tô gia chúng ta là hoàn toàn hết cứu rồi. Chiến thần đại nhân, ngài sao lại đến đây? Lẽ ra câu này phải là tôi hỏi ông mới đúng. Tên Lâm Bắc Thần này là kẻ phản bội của Lâm gia tôi. Hôm nay tôi xử lý cậu ta là để thanh lý môn hộ. Sao vậy? Chuyện riêng của Lâm gia chúng ta. Chiến thần đại nhân, ngài muốn nhúng tay vào sao? Quốc chủ từng đối với Tô Thanh Tuyết tiểu thư đặc biệt chiếu cố. Chuyện của Tô gia hôm nay tôi quản chắc rồi. Chẳng lẽ Lâm gia chủ cũng muốn hộ pháp Lâm gia các người động thủ với tôi sao? Chỉ là cảnh giới bán bộ chiến thần, tôi còn chưa để vào mắt. Không dám. Chỉ là nói 3 ngày sau Trấn Bắc Vương sẽ tổ chức Long Phượng Yến. Nhưng tên tiểu tử này đánh con trai tôi thành ra thế này. Hơn nữa nhà chúng tôi bị tống tiền hàng trăm tỷ. Cậu ta cực kỳ không tôn trọng Trấn Bắc Vương. Hôm nay tôi xử lý cậu ta cũng là để bảo vệ Trấn Bắc Vương. Lâm gia chủ cũng biết sự lợi hại của Long Phượng Yến, vậy thì không nên gây chuyện vào hôm nay. Chuyện hôm nay đến đây thôi. Đợi sau khi Long Phượng Yến kết thúc, các người dù có làm lớn đến đâu tôi cũng sẽ không quản nữa. Chiến thần đại nhân, sao có thể cứ thế bỏ qua được? Hôm nay tôi nhất định phải khiến cậu ta. Cậu bị điếc sao? Triệu Vô Cực, Tô gia rốt cuộc đã cho cậu bao nhiêu lợi ích mà khiến cậu ủng hộ bọn họ như vậy? Nhưng cậu đừng quên, tổ tiên Lâm gia chúng tôi chính là khai quốc công thần. Mấy ngày trước quốc chủ còn đích thân mời tôi đi tham dự Long Phượng Yến đính hôn của Trấn Bắc Vương. Nếu cậu dám động vào tôi khiến cậu ăn không hết gói không xong. Tôi nghĩ Lâm gia chủ có lẽ là đã hiểu lầm gì đó. Tôi đến chỉ là để gửi cho Tô gia một tấm thiệp mời. Bữa tiệc Long Phượng này, nam chính đương nhiên là Trấn Bắc Vương. Còn về nữ chính là do Trấn Bắc Vương đích thân chọn tại chỗ. Thượng Kinh có Tiêu Như Sương, Tần La Phú, 2 vị mỹ nữ đến dự. Còn Biện Lương chúng ta đương nhiên chọn là đệ nhất mỹ nữ Biện Lương, Tô Thanh Tuyết. Chẳng lẽ Lâm gia chủ muốn ngăn cản Trấn Bắc Vương đính hôn? Được thôi, hôm nay tôi sẽ tha cho các người một lần. Ân oán giữa tôi và cậu vào ngày Long Phượng Yến, Trấn Bắc Vương sẽ đích thân quyết định. Các người còn muốn ở Long Phượng Yến lật ngược tình thế? Được, tôi cho các người cơ hội này. Thật là ngông cuồng hết sức. Lâm gia chúng tôi rất được Trấn Bắc Vương trọng dụng. Cậu chỉ là một quân cờ bị bỏ đi. Cậu trong tay không có chút quyền thế nào. Cậu lấy gì mà đấu với chúng tôi Lâm gia Thượng Kinh đây chứ? Được thôi, cứ chờ xem. Được thôi, tôi chờ cậu. Đi thôi, con trai. Chiến thần đại nhân, tôi biết Trấn Bắc Vương thân phận cao quý, cũng cảm ơn ngài đã cứu mạng Tô gia chúng ta. Nhưng tôi và Bắc Thần đã đính hôn rồi, hơn nữa còn là quốc chủ ban hôn. Cho nên bữa tiệc Long Phượng này tôi sẽ không đi đâu. Con nha đầu này. Thanh Tuyết, cũng chỉ là đính hôn thôi mà. Đây không phải là chưa kết hôn sao? Vẫn có thể chia tay mà. Bây giờ vận mệnh Tô gia đều nằm trong tay cháu. Cháu không thể tùy hứng được. Bà xin cháu đấy. Đều là lỗi của bà. Nhưng bà vẫn muốn sống tiếp, cùng Lâm Bắc Thần hủy bỏ hôn ước, đi tham dự Long Phượng Yến đi.
Bà mau dậy đi. Không, cháu không đồng ý với bà. Bà sẽ quỳ mãi trước mặt cháu. Đừng mà, bà mau dậy đi. Thanh Tuyết, đi. Bắc Thần, sao ngay cả anh cũng như vậy? Chẳng lẽ anh thật sự muốn nhường em cho Trấn Bắc Vương đó sao? Em cứ coi như đi xem náo nhiệt thôi. Đại nhân vật như Trấn Bắc Vương chắc chắn sẽ không làm ra chuyện chia rẽ Uyên Ương đâu. Phải đó, cũng chỉ là đi cho có lệ thôi. Cũng được mà, chỉ cần khiến Trấn Bắc Vương vui lòng. Một câu nói của ngài ấy là có thể cứu Tô gia chúng ta rồi. Tô lão thái quân nuôi được một cháu gái tốt thật. Không ngờ lại có thể nhận được sự tiến cử đích thân của chiến thần đại nhân. Tô gia sau này sắp bay cao rồi. Đúng vậy, Tô gia mà phát đạt. Đừng quên chúng tôi, đồng bào Biện Lương này nhé. Đó là đương nhiên. Một lũ mắt mù. Người phụ nữ của gia tộc Sa Sút làm sao xứng với Trấn Bắc Vương. Trấn Bắc Vương phi chỉ có thể được chọn từ Tiêu tướng quân và Tần gia tiểu thư. Sao Long Phượng Yến sẽ không còn Tô gia Biện Lương nữa? Cái đồ sao chổi nhà cậu cũng trà trộn vào đây rồi sao? Mau cút ra ngoài. Tô gia chúng ta đều trông cậy vào hôm nay để đổi đời. Đến lúc đó cậu đừng có phát điên mà nói bậy nói bạ, làm Thanh Tuyết bị loại là chuyện nhỏ. Nếu đắc tội với Trấn Bắc Vương, chúng ta đều xong đời. Ông tính là cái thá gì? Cũng dám tìm đến nhà Thần Nhi gây phiền phức. Ông là ai? Liên quan gì đến ông? Tôi, Lâm Lang. Lâm lão tam, cậu vậy mà chưa bỏ mạng. Hơn nữa, tu vi còn khôi phục rồi. Lão thất phu anh, nghe nói anh muốn tìm đến nhà Thần Nhi gây phiền phức. Tôi nói cho anh biết, anh có thể thử xem. Nếu đụng đến Thần Nhi nhà tôi, dù chỉ một ngón tay, đêm nay tôi sẽ khiến Diệp ra các người biến mất. Là cậu ta hại con tôi trước. Lấy mạng người đền mạng là lẽ trời đất. Lão tam, lâu rồi không gặp nhỉ? Lâm Hải, anh lấy mạng cả nhà nhị ca tôi, phế tôi xong còn sỉ nhục tôi, giám sát tôi 10 năm, còn mặt mũi nhắc đến tình huynh đệ. Một con bọ hôi hám cũng dám bất kính với gia chủ. Lão phu đây sẽ tiễn ông đi gặp Lâm lão nhị tại Long Phượng Yến. Đừng gây chuyện. Chờ lát nữa Trấn Bắc Vương đến rồi, các người đều sẽ không có kết cục tốt đẹp. Nha đầu, chuyện của cháu Thần Nhi đã nói với dì rồi. Bao nhiêu năm nay cháu đã khổ rồi. Là Lâm gia chúng ta và Thần Nhi có lỗi với cháu. Không khổ, đều là cháu tự nguyện. Nghe đây, Lâm gia tranh đấu thế nào, đó là chuyện của các người. Tôi không muốn xen vào. Tôi chỉ muốn cảnh cáo các người. Thanh Tuyết sắp trở thành Trấn Bắc Vương phi, chứ không phải là con dâu của Lâm gia các người. Không xung đột. Không xung đột. Một nhà điên rồ. Trấn Bắc Vương phi, theo tôi được biết, Tô Thanh Tuyết đã cùng cái tên Lâm Bắc Thần kia ngủ rồi phải không? Trấn Bắc Vương sẽ cần cái thứ đồ cũ nát này sao? Dám sỉ nhục Thanh Tuyết thêm nửa câu, tôi sẽ cho cô biết tay. Tên đàn ông đáng bỏ mạng. Bản tiểu thư đây dâng tận cửa, anh còn không cần. Nha đầu này chỉ cần bị mắng một câu, anh đã phản ứng lớn như vậy. Anh đã quan tâm cô ta như vậy, vậy tại sao lần trước ở Vị Ương Điện anh thừa lúc tôi hôn mê lợi dụng tôi, hôm kia lại đối với La Phù làm ra chuyện hạ lưu như vậy? Con người anh quả thực là một tên đạo mạo giả nhân giả nghĩa, rác rưởi. Được lắm, cậu đúng là gan to bằng trời, dám sắc dục 3 vị vương phi ứng cử viên. Cậu vậy mà lại nhúng chàm hết. Cậu đây là trắng trợn tát vào mặt Trấn Bắc Vương. Cậu bỏ mạng chắc rồi. Tôi nói lần cuối cùng, là Tần La Phù tỏ tình với tôi nhưng bị tôi từ chối. Tôi hoàn toàn không chạm vào cô ấy. Còn nữa, ngày hôm đó ở Vị Ương Điện tôi là đang cứu cô, nhưng bây giờ tôi thấy thà rằng để người phụ nữ như cô tự sinh tự diệt. Cậu cũng không tự nhìn lại bản thân mình đi. Một kẻ cặn bã, La Phù sao có thể tỏ tình với cậu được? Cậu xem lời cậu nói kia, ở đây có ai tin không? Tôi tin Bắc Thần. Cô thật sự không biết điều. Đến lúc đó sẽ có ngày cô phải hối hận.
Tôi nói cho Tô gia các người biết, đừng có mơ mộng hão huyền nữa. Người hôm nay trở thành vương phi nhất định là tôi. Vốn dĩ tôi cũng không định tranh giành với cô. Mặc kệ Trấn Bắc Vương này xuất sắc đến mức nào, tôi đều không vừa mắt. Tôi chỉ muốn ở bên Bắc Thần. Tô Thanh Tuyết, sao cháu có thể vô liêm sỉ đến thế chứ? Thân phận của Trấn Bắc Vương cao quý đến nhường nào. Ngay cả Tiêu tướng quân cũng mơ ước gả cho ngài ấy. Sao có thể là cái đồ sao chổi? Cái đồ vong ơn bội nghĩa này có thể sánh được Lâm lão tam. Tôi không quan tâm các người làm thế nào trà trộn vào đây. Mau đưa cậu ta ra ngoài, đừng làm hỏng chuyện tốt của Tô gia tôi. Quốc chủ giá Lâm. Bái kiến quốc chủ. Quốc chủ Hoa Quốc. Long Phượng Yến hôm nay, bản quân không phải nhân vật chính. Bản quân đến đây có hai việc. Thứ nhất là vì uy chấn thiên hạ. Xuất thân từ Hoa Quốc của tôi, Trấn Bắc Vương, đến chứng hôn. Đây là Phượng Quan Hạ Bái, đã được nữ đế ngàn năm mặc qua. Trong lịch sử Hoa Quốc của tôi, hôm nay bản quân lấy nó làm hỷ phục, ban cho Trấn Bắc Vương phi. Quốc chủ, rốt cuộc là chọn ai vậy? Cái này còn phải nghĩ sao? Chắc chắn là Tiêu tướng quân rồi. Tiêu tướng quân thiên phú võ đạo siêu phàm, lại ái mộ Trấn Bắc Vương nhiều năm. Cùng Trấn Bắc Vương đơn giản là trời sinh một cặp. Tần gia cũng là hào môn ở Thượng Kinh. Tần La Phủ lại là con gái độc nhất. Cưới cô ấy bằng với việc bỏ tài sản Tần gia vào túi. Chọn cô ấy cũng rất có khả năng. Tóm lại, chọn ai thì cũng không thể chọn Tô Thanh Tuyết. Bản quân tuyên bố, Trấn Bắc Vương phi là Tô gia Biện Lương, Tô Thanh Tuyết. Không thể nào, điều này tuyệt đối không thể nào. Mời Tô tiểu thư thay hỷ phục đi. Quốc chủ đại nhân, ngài có nhầm lẫn gì không? Ngày trước đó không lâu, ngài mới ban hôn cho tôi và Bắc Thần. Thanh Tuyết, trước tiên đi thay đồ đi. Rất nhanh anh sẽ đem tất cả chuyện này giải thích rõ ràng cho em. Tô gia tôi sắp một bước lên trời rồi. Lâm gia các người không phải ủng hộ Tiêu Như Sương sao? Đứng nhầm phe rồi nhỉ? Xem từ hôm nay trở đi, Lâm gia các người còn dám ngông cuồng với tôi hay không? Sao có thể? Tô gia đã suy tàn, Tô Thanh Tuyết lại còn là đồ đã qua sử dụng. Trấn Bắc Vương sao có thể vừa mắt cô ta được? Cứ chờ xem sao đã. Chắc chắn có hiểu lầm gì ở đây. Đợi sự thật sáng tỏ, tôi nhất định phải khiến Tô gia, cái đám hề múa cột này, phải chịu sự dày vò. 3 ngày 3 đêm mới thôi, Trấn Bắc Vương phi đến. Bộ hỷ phục này của tôi không phải mặc vì Trấn Bắc Vương. Tô Thanh Tuyết đời này chỉ gả cho Lâm Bắc Thần mà thôi. Tô Thanh Tuyết, cháu điên cái gì vậy? Nếu cháu còn dám nói bậy nữa, bà sẽ không bao giờ nhận đứa cháu gái này nữa. Con điên này đúng là đang muốn bỏ mạng mà. Sống trong phúc mà không biết phúc. Tô gia đáng đời bị diệt vong hôm nay. Tô tiểu thư xin cứ yên tâm, bổn quân không có ý ép buộc cô. Tiếp theo đây, chúng ta hãy dùng tràng pháo tay nồng nhiệt để mời Trấn Bắc Vương của Hoa Quốc chúng ta lên sân khấu đón dâu. Thanh Tuyết, em có đồng ý gả cho anh không? Bắc Thần, sao anh lại có thể lên đây được? Anh mau xuống ngồi đi. Lát nữa em sẽ nói rõ với Trấn Bắc Vương, Lâm Bắc Thần đồ phế vật nhà anh. Sao anh lại có được huyết long giới, hiệu triệu trăm vạn tướng sĩ Bắc Lương? Như Sương, cô quên rồi sao? Anh ta là chó giữ cửa của Vị Ương Điện. Chắc chắn là anh ta đã lợi dụng chức vụ để trộm long giới của đại nhân Trấn Bắc Vương, chạy đến đây để khoe mẽ lừa gạt, muốn dẫn Tô Thanh Tuyết bỏ trốn chứ gì. Đồ xấu xa, còn không mau tạ tội đi. Trấn Bắc Vương sắp đích thân đến. Cậu đã không thoát khỏi kiếp nạn này rồi, nhưng đừng làm hại Tô gia của tôi. Đồ xấu xa, cậu đây là tự tìm đường bỏ mạng. Quốc chủ, tiểu tử này trên Long Phượng Yến lại công khai cầu hôn Trấn Bắc Vương phi, tội không thể tha. Lâm gia chúng tôi tuyệt đối không cho phép bất kỳ ai bất kính với Trấn Bắc Vương
ra tay. Dù cậu là chiến vương đỉnh phong, hôm nay cũng phải bỏ mạng ở đây. Cậu là cấp bậc chiến thần. Điều này không thể nào. Cậu rốt cuộc là ai? Ngư Long Phục, Bắc Lương Đao. Đây là cấm vệ Bắc Lương. Người đứng đầu tiên kia là Bạch Bào thần tướng Trần Khánh Chi. Người phụ nữ này thật sự là nữ chiến thần Bắc Lương, Nghê Hoàng. Vậy anh ta đã thấy Trấn Bắc Vương, sao còn không quỳ xuống? Cậu ta chỉ là một tên con rể phế vật ăn bám Tô gia, sao có thể là Trấn Bắc Vương được? Các người có phải đang diễn kịch không? Quốc chủ, ngài có nhầm lẫn gì không? 10 năm sinh tử, chuyển chiến vạn dặm, bình định bát hoang, tôi có thể xưng là thần thoại. Thiếu niên chiến thần, Nhược Quán Phong Vương, xứng đáng xưng thần thoại. Nhìn khắp thiên hạ, ai dám xưng vương? Chỉ có Trấn Bắc Vương. Bọn họ là hào môn quyền quý, dùng quyền thế sỉ nhục tôi nên làm gì đây? Bắc Lương thiết kỵ giáp thiên hạ. Một tiếng lạnh xuống, san bằng sơn hải. Tham kiến Trấn Bắc Vương. Lão thân, thật sự đã mù mắt rồi. Thế mà cứ luôn muốn đuổi Trấn Bắc Vương ra khỏi Tô gia. Chúng ta ép Thanh Tuyết bán thân, ép Trấn Bắc Vương. Đối xử với cậu ấy còn không bằng một con chó. Tô gia chúng ta xong rồi. Thần tượng mà tôi sùng bái, người tình trong mộng của tôi, ngay trước mặt tôi lại không biết trân trọng, còn điên cuồng sỉ nhục anh ấy. Kẻ hề thật sự hóa ra là chính tôi. Tôi chỉ muốn có được anh ấy. Dù anh ấy không phải Trấn Bắc Vương, tôi cũng đã rung động rồi. Sao có thể như vậy? Cậu ta chẳng qua chỉ là một tên cặn bã, chạy trốn từ Lâm gia ra. Sao có thể là long của Hoa Quốc? Dưới trướng Trấn Bắc Vương có vô số chiến thần, bản thân thực lực càng là quán tự đương đại, áp đảo một đời. Tôi vậy mà dám khiêu khích cậu ấy. Hôm nay dù bỏ mạng cũng không ngoan. Đây chính là quyền thế mà tôi nói. Ông còn muốn đấu với tôi sao? Thần nhi, bác cả biết sai rồi, cháu tha thứ cho bác cả đi. Cháu còn nhớ không, lúc cháu còn nhỏ, bác cả đã bế cháu đi xem hội đèn lồng đó, còn bế cháu đi hóng gió. Thần nhi, cháu còn nhớ những chuyện này không? 10 năm trước ông lấy mạng cả nhà tôi nhìn thấy rất rõ ràng. Tam thúc muốn đòi công bằng cho tôi, liền bị các người phế đi, chịu hết mọi sỉ nhục. Gì, càng không có tiền chữa bệnh, suýt bỏ mạng. Ba mẹ đối với tôi ân sủng có thừa, chị ruột đối với tôi tình sâu như biển. Tam thúc coi tôi như con ruột. Nếu tôi cứ thế bỏ qua cho ông, tôi có xứng đáng với họ không? Đau. Nhị đệ, tôi hối hận rồi. Tự mình kết liễu đi, đây đều là báo ứng mà. Ba, khinh người quá đáng. Tôi liều mạng với cậu, cậu lấy gì đấu với tôi? Thời đại đã thay đổi rồi. Cậu đi bỏ mạng đi. Đưa cậu ta và Diệp Sơn Hà đến chiến trường luyện ngục, một đời không thể ra ngoài. Trấn Bắc Vương, tha mạng Trấn Bắc Vương. Trấn Bắc Vương, cầu xin cậu nể mặt Thanh Tuyết, cho chúng tôi thêm một cơ hội đi. Tô gia chúng tôi nguyện vì cậu làm trâu làm ngựa. Tôi đã cho các người rất nhiều cơ hội, nhưng các người không biết trân trọng, lại còn hết lần này đến lần khác ra tay với Thanh Tuyết. Cậu không thể tha. Thanh Tuyết, chúng ta là người thân cuối cùng của cháu mà.
cháu không thể nhẫn tâm như vậy. Thanh Tuyết, xin cháu mau giúp chúng tôi cầu xin đi. Bắc Thần, anh hãy thả họ đi. Tội bỏ mạng có thể miễn, nhưng tội sống khó thoát. Nghê Hoàng, đuổi họ ra khỏi Biện Lương, ném ra đường cái ăn xin. Vâng. Trấn Bắc Vương, thật ra Như Sương vẫn luôn ngưỡng mộ anh. Trước đây là ngu muội vô tri nên mới phạm sai lầm lớn. Tôi cũng vì bị anh từ chối, quá ghen tị với Tô Thanh Tuyết, muốn hai người chia rẽ nên mới. Chúng tôi biết mình sai rồi, xin anh hãy để tình nghĩa hôn ước cũ mà tha thứ cho chúng tôi. Nếu xin lỗi mà có ích thì cần gì đến Bắc Lương thiết kỵ của tôi. Vậy anh muốn phạt chúng tôi thế nào? Quả thật là tôi có lỗi trước. Muốn lấy mạng, anh tùy ý đi. Sau này theo tôi về Vị Ương Điện đi. Tôi vừa hay thiếu hai người để hầu hạ. Tôi biết thân phận Trấn Bắc Vương của ngài cao quý, tôi cũng có lỗi. Nhưng anh làm nhục một đại tướng Hoa Quốc như vậy, có phải là quá đáng rồi không? Cô có phải đồ ngốc không? Ngay cả Nghê Hoàng chiến thần còn làm nô làm tỳ, chúng ta thì tính là gì? Hơn nữa đây là cơ hội được ở bên Trấn Bắc Vương sớm tối, biết đâu sau này còn có thể lên cao. Bắc Thần, anh thật sự là Trấn Bắc Vương sao? Em không phải đang mơ đấy chứ? Đương nhiên không phải mơ. Xin lỗi Bắc Thần, em vẫn luôn hiểu lầm anh. Anh biết em hủy hôn là vì lo lắng cho sự an nguy của anh. Anh biết em vì người nhà anh đã lập bia mộ, hàng năm cúng bái. Anh biết những năm qua em đã chịu đủ mọi khổ nạn vì anh. Anh biết, anh đều biết hết. Phần đời còn lại, anh chỉ bảo vệ một mình em.